channel Bà Trang, Lê Trang chia sẻ cuộc sống. Hôm nay thì Trang mặc bộ đồ này, bộ đồ lam này thì mọi người chắc đoán được là Trang chuẩn bị đi đâu rồi đúng không? Đúng rồi, đây là đầu năm cũng như là tháng Giêng của năm 2019 nên Trang sẽ đi lễ chùa để cầu bình an, cũng như cầu sức khỏe cho gia đình, cho bản thân mình cũng như cho bạn bè. Trang lên kế hoạch là ngày hôm nay Trang sẽ đi 10 chùa, là những ngôi chùa mà rất đông những cái Phật tử, những tín đồ Phật tử tới để cúng kiến cầu bình an, cầu sức khỏe. Vậy thì bây giờ các bạn theo chân Trang để cùng đi 10 chùa nha. Đi thôi nào. Chào tất cả mọi người. Hiện tại thì Trang đang đến cái ngôi chùa đầu tiên mà Trang muốn dẫn các bạn tới, đó là ngôi chùa Việt Nam Quốc Tự trên đường 3 tháng 2, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Thì ngôi chùa này theo Trang được biết, Trang chưa có tìm hiểu, thì ngôi chùa được xây dựng từ năm 1963. Cái đặc biệt của ngôi chùa Việt Nam Quốc Tự này đó là tòa tháp 7 tầng với mái cong bên phía tay phải của Trang. Và hiện tại thì ngôi chùa đang được nói chung là trùng tu lại và mở rộng ra. Cũng như các bạn thấy sau lưng của Trang, đó là cái chánh điện mới của ngôi chùa, hình như là đang xây dựng nên chưa có cho Phật tử và cũng như khách thập phương tới để viếng, hình như là đang khởi công với mọi người. Còn phía bên tay phải trước mặt của Trang này cũng là một ngôi tháp cao hơn ngôi tháp cũ, cũng đang được xây. Và hiện tại thì mọi người thấy đó, vẫn nghe cái tiếng cưa, tiếng cái cây khoan đó mọi người, tại vì đang xây dựng. Và hiện tại thì khách thập phương cũng như Phật tử gần xa đến thắp nhang lễ Phật thì sẽ thắp ở chánh điện cũ ở dưới cái tòa tháp 7 tầng. Cũng như vừa rồi thì Trang có tới đảnh lễ Phật bên tòa tháp 7 tầng. Và đây là ngôi chùa thứ hai mà Trang muốn mời mọi người tới đây, đó là ngôi chùa Vĩnh Nghiêm. Chắc hẳn là tất cả mọi người không xa lạ về ngôi chùa này, và ngôi chùa này là một trong những ngôi chùa lớn nhất của thành phố Hồ Chí Minh, và hình như là Phật tử gần xa ai cũng biết ngôi chùa này. Ngôi chùa này á, khi Trang được tìm hiểu thì được xây dựng năm 1964, được xây dựng cho tới năm 1971, và ngôi chùa này được xây dựng theo kiến trúc kiểu chữ cong và được tọa lạc trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, ngay trên cầu Công Lý. Thật sự ra thì khi mà bước vô ngôi chùa này á, thì mặc dù á, bên ngoài á, là một cái đường xe rất là tấp nập, nhưng mà khi bước vào ngôi chùa thì các bạn thấy sự bình yên của ngôi chùa ở đây. Với lại khuôn viên ngôi chùa ở đây các bạn thấy là rất là rộng rãi, cây xanh mát mẻ, và bàn thờ chánh điện thì cũng rất rộng. Thì cũng như những ngôi chùa khác thì bàn thờ chánh điện thì cũng thờ, và ở đây thờ Phật Bổn Sư Ca. Bên trong nữa thì theo Trang thấy thì có thờ ngài Địa Tạng Bồ Tát, ngài Quan Âm, và phía sau chùa chánh điện thì có thờ ngài Đạt Ma Sư Tổ và các vị cố hòa thượng, và cũng như là những cái Phật tử mà quá cố. Và hy vọng là các bạn nào mà chưa được tới đây để đảnh lễ và chưa có đi chùa đầu năm thì hy vọng là các bạn sẽ tới ngôi chùa Vĩnh Nghiêm này để cầu bình an cũng như cho bản thân, cho gia đình mình và cho bạn bè xung quanh. Và hiện tại là ngôi chùa tiếp theo mà Trang muốn mời các bạn tới, một ngôi chùa giáp mặt tiền đường, đó là ngôi chùa Đại Giác ở trên đường địa chỉ là 112 Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Hồ Chí Minh. Chùa Đại Giác này thì cái điểm đặc biệt ở cái chùa này là nó có 4 cổng, nghĩa là 4 góc mặt tiền luôn các bạn. Chùa Đại Giác này nếu mà nói chung là chắc là cũng một số người như khách thập phương ở xa chắc là sẽ không biết chùa này, tại vì ngôi chùa này thì
thật ra thì diện tích ngôi chùa cũng khá là nhỏ nhưng mà cũng không có kém phần tôn nghiêm và cổ kính. Tại vì khi các bạn bước vào đây thì các bạn thấy những cái kiến trúc đa phần ở trong cái ngôi chùa này là bằng đá, ví dụ như những cái pho tượng để chỗ như là ngày Quan Âm, ngày A Di Đà, ngày Thiên Thủ Thiên Nhãn. Đặc biệt là ngôi chùa này á, khi bạn vô đây á, bạn nghe được cái tiếng mà đó, các bạn nghe không? Cái tiếng chuông gió và tiếng len chuông gió đó là cũng cái là một điểm đặc biệt của ngôi chùa Đại Giác. Thì Trang cũng hy vọng là mọi người sẽ tới đây và để đảnh lễ Phật ở đây. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Và bây giờ là ngôi chùa thứ tư mà Trang muốn mời các bạn tới đây. Chắc chắn là khi mà Trang nói tên ra thì tất cả các bạn đều biết ngôi chùa này, đó là chùa Phổ Quang trên đường Phổ Quang, thành phố Hồ Chí Minh, quận Tân Bình. Các bạn biết không, tại sao mà Trang nói là khi nhắc đến tên ngôi chùa thì các bạn đều biết? Tại vì ngôi chùa này có một bề dày lịch sử khá là dày đặc, là được xây dựng từ năm 1952. Theo Trang tìm hiểu thì lúc đầu thì ngôi chùa được xây dựng khá là đơn giản, nhưng mà sau nhiều lần trùng tu thì ngôi chùa bây giờ khá là khang trang và rộng rãi. Và ai chắc chắn là các bạn mà biết ngôi chùa Phổ Quang này thì đều biết là ngôi chùa này khá là rộng và rất là khang trang. Ngày hôm nay thì Trang tới đây để thắp nhang cầu bình an. Thì vừa rồi thì Trang ở trước chánh điện nè, ở dưới sân hoặc là ở chỗ mà thờ ngày Quan Âm thì rất là đông Phật tử. Tại vì tháng Giêng mà mọi người thì rất là đông, nên Trang phải tìm một cái góc nhỏ như thế này để quay clip và chia sẻ với các bạn. Và các bạn nào mà đầu năm rồi chưa có đi tới đây thắp nhang để cầu bình an thì các bạn cũng nhanh chân tới đây để mình cầu mình thắp một nén nhang, mình cầu bình an đến gia đình mình, cho bản thân mình cũng như là bạn bè xung quanh. Và bạn bè nào mà tự nhiên quan ngại cái chuyện mà đông người đó thì các bạn hạn chế đi vào những ngày lễ. Tại vì chùa Phổ Quang là một trong những cái chùa mà rất là thu hút rất là đông Phật tử vào cái ngôi chùa này vào các cái dịp lễ như là Phật đản, như là Vu Lan báo hiếu, vân vân. Thì các bạn lựa những cái ngày mà không phải là ngày lễ, những cái ngày bình thường thôi. Thì đó là những gì mà Trang chia sẻ với các bạn về chùa Phổ Quang ở quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Và đây là ngôi chùa thứ 5 mà Trang muốn mời mọi người tới đây. Đây là một trong những ngôi chùa cổ. Chùa được có tên là chùa Sắp Tứ Trường Thọ, trên địa chỉ là 791 đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp. Và bạn nào mà có cái sở thích là cổ kính thì Trang nghĩ là đây là chùa mà hợp với các bạn để tới đây để cầu bình an cho gia đình mình. Đây là một ngôi chùa cổ. Theo Trang tìm hiểu thì ngôi chùa này là có từ thế kỷ 18. Và khi mà các bạn bước vào trong chánh điện của ngôi chùa thì các bạn thấy là những cái pho tượng của chùa là có kiến trúc có kiến trúc là từ cái kiểu khá là cổ, nghĩa là nó khác với những cái tượng mà thời nay của những ngôi chùa khác. Với lại thì thật ra thì diện tích của ngôi chùa cũng khá là nhỏ, khá là cổ. Với lại chắc là do cổ nên rất ít Phật tử. Thì Trang đã đi được 5 ngôi chùa rồi, thì ngôi chùa này là ngôi chùa mà Trang thấy là khá là ít Phật tử. Ở đây
đây thì khá là vắng, nhưng mà cái sự vắng đó làm cho mình cảm thấy thanh tịnh hơn. Thì Trang đã vào đảnh lễ thắp nhang cầu bình an rồi, thì Trang chia sẻ với các bạn, thì các bạn nào mà yêu thích sự cổ kính cũng như bình yên á, thì các bạn tới đây để thắp nhang. Trang sẽ nhắc lại là chùa Sắc Tướng Trường Thọ trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp, ở số là 791. Và hiện tại là ngôi chùa tiếp theo mà Trang muốn mời mọi người tới đây, đó là ngôi chùa rất là gần gũi với các anh chị em nghệ sĩ. Ngôi chùa là Nhật Quang Tự, còn có cái tên khác là chùa Nghệ Sĩ, nằm ở đường Lê Văn Thọ, quận Gò Vấp. Đây là một ngôi chùa mà cũng như là cũng khá là gần gũi với Trang, tại vì đầu năm hàng năm Trang đều tới đây để đảnh lễ Phật, để thắp nhang Phật. Thứ hai là Trang tới đây để thắp nhang cho tổ, để cầu một năm tạ ơn tổ một năm vừa rồi, cũng như là giúp cho phù hộ Trang công việc, và tiếp tục cầu xin tổ phù hộ cho một năm tới có nhiều số hơn. Và việc thứ ba đó là tới đây và thắp nhang cho các vị trưởng bối cố nghệ sĩ đã nằm ở đây. Và hiện tại thì Trang đang đứng trước phần của nghệ sĩ An Dân Quỳnh Á. Trang hy vọng là mọi người mà chưa mới nghe tới tên chùa Nghệ Sĩ thôi mà chưa có đặt chân tới đây, thì hy vọng là các bạn sẽ tới đây để biết hiểu rõ hơn về, cũng như là về cái vị tiền bối, vị trưởng bối, vị cố nghệ sĩ ở đây, nằm ở đây. Họ đã có những cái đóng góp cho nền nghệ thuật Việt Nam của chúng ta. Chào các bạn, thì bây giờ Trang đang dắt mọi người tới một ngôi chùa. Khi mà bạn đặt chân tới đây thì các bạn sẽ thấy được cái điểm đặc biệt của ngôi chùa này. Ngôi chùa này là ngôi chùa Kỳ Quan 2 ở đường Nguyễn Văn Lượng, ở Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Khi mà các bạn tới ngôi chùa này thì các bạn thấy được cái kiến trúc ngôi chùa này khá là độc đáo. Thì ngôi chùa này có tuổi đời là hơn 100 năm tuổi và được xây dựng với tiêu chí là 5 là không cửa, không đà, không cột, không tường và không nóc. Các bạn, Trang đã đi tới đây là lần thứ 3 rồi và rất là ấn tượng với ngôi chùa này. Các bạn đi một vòng của ngôi chùa thì các bạn thấy là đa phần kiến trúc của ngôi chùa này là đều làm từ bằng đá, nhưng mà ở đây là có ít nhất có 11 cái hang động, là sẽ có cái hang động. Và ở đây không chỉ là thờ Phật mà có còn thờ các vị thần, các vị vua. Và thường thì các bạn nhắc đến chùa thì các bạn tâm linh tới đây để đảnh lễ Phật, để đảnh lễ thần linh, cầu một năm bình an. Nhưng mà ngôi chùa này có một cái đặc biệt nữa là không chỉ là một ngôi chùa, nó còn là mái ấm các em nhỏ. Ở đây thì ngôi chùa Kỳ Quan này có hơn 100 em, là các em bị bỏ rơi và được các tăng ni ở đây nuôi dưỡng một cách tốt nhất. Và không chỉ là vậy thì theo Trang được biết nha, thì ở chùa Kỳ Quan này còn có một cái là quầy thuốc nam từ thiện đó các bạn. Tại vì Trang từng hình như là đưa mẹ Trang tới đây để bốc thuốc nam, nên Trang biết là ở đây có một cái quầy thuốc nam từ thiện nữa. Thì Trang hy vọng là các bạn nào mà chưa có biết chùa Kỳ Quan 2 thì các bạn nên tới đây. Thì các bạn tới đây để mà thấy được cái sự là có sự khoan nhã nhẹ trong đây, tại vì nó được làm từ kiến trúc bằng đá đó mọi người. Các bạn tới đây đi, ở đây đẹp lắm. Và các bạn thấy không chỉ là mình tới đây mình tâm linh về đảnh lễ Phật đâu, thì các bạn thấy được là các trẻ nhỏ, các trẻ em ở đây và các bạn nào cũng muốn từ thiện thì các bạn cũng tới đây để cho sữa, cho tập sách, quà bánh các em nhỏ ở đây nữa. Đó là những thông tin mình Trang chia sẻ với các bạn. Nhớ các bạn, chùa Kỳ Quan 2 ở đường Nguyễn Văn Lượng, thành phố Hồ Chí Minh, quận Gò Vấp nha mọi người.
Cho các bạn, hiện tại thì Trang đã tới ngôi chùa tiếp theo mà Trang muốn mời mọi người tới, đó là chùa Phước Hải. Địa chỉ là 73 đường Mai Thị Lộ, phường Đa Cao, thành phố Hồ Chí Minh. Và các bạn chắc hẳn đều biết ngôi chùa này, tại vì các bạn thường sẽ có một cái biết tới ngôi chùa này cái tên thân thương hơn, đó là chùa Ngọc Hoàng. Tại vì ở chánh điện của ngôi chùa này thờ Ngọc Hoàng theo kiểu người Trung Hoa. Và đây là ngôi chùa được theo kiến trúc đền chùa của người Trung Hoa. Với lại ngoài ra thì ngôi chùa còn có thờ thần tài, thì thường thì các bạn người dân Phật tử và khách thập phương sẽ tới đây cầu như một năm suôn sẻ, một năm làm ăn phát đạt. Cũng như bên cạnh đó thì có thờ Kim Hoa Thánh Mẫu cùng 12 bà mụ, thì người ta sẽ thường người ta sẽ tới đây và cầu cho mẹ tròn vân vuông, cầu cho đứa bé ra đời được mạnh khỏe, thông minh, xinh xắn. Ngoài ra thì theo Trang được thấy thì chùa còn có thờ ngài Quan Âm Bồ Tát và các vị thần khác. Đây là ngôi chùa đầu tiên cũng như là ngôi chùa duy nhất ở Việt Nam là những cái pho tượng được làm từ giấy bồi, thể hiện cho sự là các vị thần về đây tụ họp lại và để chầu Ngọc Hoàng. Thì nói tới đây thôi thì Trang không dám nói nhiều, tại vì Trang biết chắc chắn một điều rằng là mọi người và các bạn đều biết ngôi chùa Ngọc Hoàng này thì lâu năm rồi. Ai chưa đi chùa thì mọi người đi mọi người ơi. Hôm nay Trang đi chùa là đúng là đầu năm luôn, rất là đông người Phật tử tụ hội về đây để thắp nén nhang cho Ngọc Hoàng, cầu cho một năm thành công hơn, khỏe mạnh hơn và an lành hơn. Vậy nhé. Bây giờ là điểm chùa tiếp theo mà Trang muốn mời các bạn tới đây, là một ngôi chùa nằm ở xa lộ Hà Nội, đó là Pháp viện Minh Quang Đăng. Các bạn nhìn xa xa thôi, đi trên đường mà trục đường xa lộ Hà Nội, nhìn xa xa thôi các bạn thấy được cái ngôi chùa này. Tại vì ngôi chùa này có cái diện tích là rất lớn, và hình như là diện tích của ngôi chùa này có thể nói là lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh. Các bạn sẽ thấy được cái sự uy nghi của ngôi chùa, tại vì diện tích khuôn viên các bạn tới đây đi rất là rộng, và ngôi chùa rất là uy nghi, rất là đẹp. Theo Trang được biết thì ngôi chùa có tuổi đời hơn 45 năm, và không chỉ ngôi chùa thờ ngài Phật Bổn Sư Thích Ca, ngài Di Lặc Phật, ngài Quan Âm Bồ Tát, ngài Di Sư, mà Trang còn thấy ở đây có 18 vị La Hán và các vị thần khác, vị Phật khác. Trang thì Trang nghĩ thì những cái khách thập phương ở xa thì chưa hẳn đã biết ngôi chùa này, tại vì ngôi chùa này mới được trùng tu khang trang cách đây khoảng 2 năm thôi. Thì hy vọng là các bạn ở xa thì các bạn có dịp tới thành phố Hồ Chí Minh thì các bạn nên ghé ngôi chùa này để tham quan và để nghiền thắp một nén hương. Mát quá mọi người ơi. Trang đang đứng trước chánh điện của Pháp viện Minh Quang Đăng, và Trang đang đứng ở trên cao nè mọi người nhìn thấy không? Quang cảnh thành phố Hồ Chí Minh và cũng như là trục đường của xa lộ Hà Nội. Ôi rất là đẹp, cũng như là những tòa nhà cao tầng. Đây là một góc sống ảo cho các bạn trẻ rất là thích thú đây. Còn bên đây là chánh điện của Pháp viện Minh Quang Đăng. Và bây giờ thì Chi sẽ vào đây thắp nhang cũng như là đảnh lễ vật.
đây là ngôi chùa cuối cùng mà Trang muốn mời các bạn tới đây. Đây là chùa Uy Nghiêm ở quận 2. Chùa được tọa lạc ở số 299B Lưu Đình của quận 2 thành phố Hồ Chí Minh. Ngôi chùa Uy Nghiêm này được thành lập vào 1975 và hiện tại thì được dưới sự trụ trì của Hòa thượng Thích Chí Quảng thì trùng tu những năm gần đây. Ngôi chùa khá là rộng rãi, uy nghiêm và rất là trang nghiêm. Các bạn có dịp tới đây thì các bạn thấy được cái sự đồ sộ của ngôi chùa này. Khi các bạn bước vào bên trong thì các bạn thấy được những cái pho tượng mà được chạm khắc bằng gỗ quý rất là đẹp. Cũng như ngôi chùa này một cái điểm đặc biệt đó là tượng Phật Bà Quan Âm ở trước sân ngôi chùa là một ngôi tượng mà được khắc với nguyên khối đá hoa cương 60 tấn với chiều cao là của pho tượng là 12 m. Đồng thời thì ngôi chùa thì các bạn tới đây các bạn thấy là xung quanh ngôi chùa có trồng những mảng cây xanh cũng như là hồ cá, có hồ hoa sen rất là tao nhã. Hành trình đi viếng 10 ngôi chùa đầu năm của Trang đã kết thúc. Hy vọng là những chia sẻ của Trang giúp ích cho các bạn. Và còn rất là nhiều ngôi chùa mà Trang muốn dắt các bạn tới nữa, nhưng mà chắc là không có cơ hội. Nhưng mà trong tương lai Trang sẽ đi tới những ngôi chùa đó và giới thiệu cho các bạn. Có một ngôi chùa nữa là Trang cũng có biết các bạn là nên đi và dịp đầu năm này, đó là ngôi chùa Hoàng Pháp ở huyện Hóc Môn. Tại vì nó hơi xa với nhà của Trang nên Trang đặt hẹn các bạn vào khóa tu mùa hè thì Trang sẽ làm clip về chùa Hoàng Pháp khóa tu mùa hè cho các bạn sau nha. Và bây giờ là những kinh nghiệm và những chia sẻ của Trang đúc kết là trong 10 chùa vừa trong ngày hôm nay. Việc thứ nhất khi mà các bạn đi chùa, các bạn nên chọn những trang phục trang nghiêm, lịch sự, tránh như là ăn mặc sặc sỡ quá hoặc là hở hang quá. Và việc thứ hai là khi tới chùa thì các bạn tránh cái việc mà đùa giỡn hoặc là nói những cái từ khiếm nhã hoặc là hơi thô tục. Việc thứ ba đó là khi bạn tới chùa thì các bạn nên làm theo sự hướng dẫn của những người trong chùa. Tại vì thường cái tháng Giêng hoặc là tháng mà người ta đi chùa rất là đông thì thường là các bạn thắp nhang hơi nhiều, thì nhiều chùa người ta sẽ hướng dẫn các bạn là chánh điện nên đốt một cây thôi, tại vì tránh cho cái việc là hỏa hoạn hoặc là cái việc bảo vệ sức khỏe của các bạn nữa. Và cái thứ tư nghĩa là các bạn đi chùa các bạn tránh mang những cái món vật cá nhân quý giá, tại vì mình tránh những kẻ gian lừa lợi dụng cái cơ hội mà đông đúc thì làm chuyện xấu. Và đó là những kinh nghiệm mà Trang đúc kết trong việc đi chùa đầu năm. Và lời cuối cùng thì chúc các bạn một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý và nhiều sức khỏe.